máy này. Hello. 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 Cười. Rồi đây là cầu Trần Thị Lý, còn đây là cầu Nguyễn Văn Chỗi, còn thầy đi chiếc Kayak là Nguyễn Quá Hưng, còn người đang quay video là Phú Chùm rồi. Đâu ra cái từ Phú Trùm đó đó. Dạ cái biệt hiệu em hồi xưa thầy, biệt hiệu em hồi xưa chơi rồi. Còn xin giới thiệu đây là cặp Yên Ương, nó đang ở phía trên cái đó, thấy chưa? Cầu không? Dạ. Để đi thì không thấy, để đi thì lái cầu một phải quay qua cầu nãy chứ, đang quay. Ấy nó là đang quay đứng mà chuyển qua quay nằm thì cũng khó coi lắm. Tạo quay đứng là quay đứng luôn. Quay đứng luôn, quay nằm. Chà, sóng gió có vẻ chập chờn ghê nha, nguy hiểm cho cái điện thoại mình ghê á. Bây giờ đang đi vào cái khu đi chị Chi. Thôi thầy thì nhựa còn vô được cái thằng mình thì sắp vô nó dạt. Đâu, chỗ đó cô chẳng có cái gờ đó thầy. Có gờ ở giữa á, nấu á. Wow. Quay thiền lại không? Ở trong đi. Đó để kích cái cầu lên đó. Hai cái motor là để kích cái cầu lên nè, đó, nâng cái cầu này lên nó cao tí nè. Đó, đó. Sang đi hai cái đoạn nhịp giữa nữa nó sẽ nâng cái cầu mà lên. Đó, cho thuyền lớn vào. Có mỗi cầm chiếc này có cái gì? Em thấy sóng rồi, thấy có sóng là em phải quay chiếc thuyền là đúng như sóng, không thôi lẫn lật thuyền nghe chưa? Đâu giới thiệu đâu, quay đâu, dạ. Thì dây điện thôi, cái đó dây điện thôi chứ, dài nó là chuẩn bị cái ống vào kìa, ống vào thầy kìa, ống vào để kích cái bít tông lên á. Lắp lạo rồi. Wow, nó rất là lớn. À, tự nhiên có cái đàn đi bay. Cái nãy chị quen tắt cái đàn rồi. Chưa vô. Vô xí sao đâu mà điện thoại chống có thuốc mà vô xí thì... Dạ. Dạ biết đâu, kiểm tra là chưa có. Đeo lấy cái khoan cái lỗ cho nước ra mà quên chưa khoan. Chặt về là phải nhớ làm liền. Kinh nghiệm xương máu đó. Hình như ở đây nó sống bên trên kia là không. Đoạn này sống dữ ghê. À. Chúng ta mới băng qua cầu Trần Thị Lý. Thẳng tới cầu xong là cầu. Đủ.